Cuộc gặp gỡ gượng gạo giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, nơi họ tránh nhìn vào mắt nhau nhưng vẫn chào hỏi, không phải là biểu hiện của sự hối tiếc mà là một kịch bản có thể kiểm soát để quản lý khủng hoảng. Ly hôn không có nghĩa là họ không còn yêu nhau nữa, mà có nghĩa là họ không thể yêu nhau nữa. Ngành giải trí Trung Quốc rất giỏi trong việc biến sự gượng gạo thành vẻ trang trọng, kiểm soát dư luận thông qua ống kính máy quay và để khán giả tự tưởng tượng ra nỗi đau lòng của họ. Sự xuất hiện cùng nhau của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không phải là một màn trình diễn cảm xúc, mà là một buổi diễn tập rủi ro, được thiết kế cẩn thận bởi đội ngũ của họ. Giữ khoảng cách trang trọng là chiến lược PR dễ nhất. Cuộc gặp gỡ gượng gạo giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã bị cư dân mạng biên tập thành khoảnh khắc hối tiếc của người lớn, nhưng nếu bạn tin điều đó, bạn đang đánh giá thấp sức mạnh của truyền thông giải trí Trung Quốc. Họ rất giỏi trong việc biến sự gượng gạo thành vẻ trang trọng, sự thờ ơ thành sự kiềm chế và thao túng cảm xúc thành những cảnh phim lấy nước mắt. Những gì bạn thấy là tránh giao tiếp bằng mắt, cố tình giữ khoảng cách nhưng vẫn chào hỏi nhau. Kịch bản của họ là mối quan hệ đang được cải thiện sau ly hôn, nhưng tôi thích dịch nó thành một câu: chia tay không có nghĩa là họ không còn yêu nhau nữa, mà có nghĩa là họ không thể yêu nhau nữa. Một khi người ta tham gia vào một vai diễn công khai, cái gọi là dấu vết của tình yêu trong quá khứ ngay lập tức lấn át logic thương mại. Mỗi lần xuất hiện cùng nhau sau đó không còn là một màn trình diễn cảm xúc nữa, mà là để kiểm soát rủi ro. Trước tiên, hãy làm rõ đó là ai, chuyện gì đã xảy ra, và mâu thuẫn rõ ràng nằm ở đâu. Nếu không, cho dù bạn xem bao nhiêu cảnh dựng đau lòng đi nữa, bạn cũng chỉ đang trở thành một kẻ ngốc nghếch vì cảm xúc để kiếm tiền mà thôi. Ai? Triệu Lệ Dĩnh, một nữ diễn viên hàng đầu với danh tiếng và sự nổi tiếng ổn định, một đội ngũ quản lý giỏi đứng sau lưng, và một lượng lớn nguồn lực quảng cáo, phim ảnh và truyền hình đang chờ đợi cô. Phong Thượng Phong vẫn là một diễn viên, nhưng nguồn lực và sự chú ý mà anh ấy nhận được chắc chắn không còn như trước nữa. Chuyện gì đã xảy ra? Hai người được chụp ảnh khi gặp nhau, và những hình ảnh cho thấy thái độ lạnh lùng, chậm rãi, né tránh hơn, đồng thời vẫn thể hiện sự lịch sự khi chào hỏi nhau. Cư dân mạng diễn giải điều này là mối quan hệ đang được hàn gắn nhưng vẫn còn những vết thương trong lòng họ. Mâu thuẫn rõ ràng ở đây là gì? Đó không phải là một cuộc hòa giải và tranh chấp công khai đầy kịch tính, mà là vấn đề làm thế nào để xuất hiện cùng nhau trước công chúng sau khi ly hôn, làm thế nào để hành động như thể không có chuyện gì xảy ra, mà không để lộ ra sự rạn nứt thực sự. Đây là cốt lõi của mâu thuẫn. Lòng tự trọng là con hào, mất kiểm soát sẽ dẫn đến sự bùng nổ. Hiểu được nội dung cho thấy khía cạnh độc hại nhất của những đoạn clip này không phải là suy nghĩ thực sự của họ, mà là cách người xem bị dẫn dắt để tự lấp đầy những khoảng trống trong tâm trí họ. Hãy chuyển sang một góc nhìn tinh tế hơn, đừng chỉ tập trung vào nỗi buồn không che giấu. Các chiến thuật trong ngành giải trí Trung Quốc thậm chí còn tàn nhẫn hơn. Tập trung vào góc nhìn của người hâm mộ là không đúng, một chiến dịch PR tẩy trắng và cuộc chiến ngầm sẽ phù hợp hơn. Những hình ảnh ngập ngừng trong các lần xuất hiện trước công chúng này thường không cho thấy sự suy sụp về mặt cảm xúc, mà là một câu chuyện được dàn dựng bởi ekip. Bạn nghĩ đây chỉ là sự lúng túng giữa hai người? Để tôi nói cho bạn biết, sự lúng túng kiểu này là chuyện thường tình trong ngành giải trí Trung Quốc hiện nay, thậm chí còn là một phiên bản nhẹ nhàng của việc quản lý khủng hoảng. Hãy cùng phân tích kỹ hơn những tuyên bố bề nổi từ mọi phía, tìm kiếm những kẽ hở và thông tin rò rỉ. Cư dân mạng cho rằng đó là một sự hòa giải dần dần sau ly hôn, và đoạn phim cho thấy những cử chỉ chậm rãi và kiềm chế, chẳng hạn như tránh giao tiếp bằng mắt, giữ khoảng cách và chào hỏi lịch sự. Tất cả đều phù hợp với câu chuyện về những cảm xúc chưa được giải quyết. Nhưng hãy suy nghĩ kỹ, nếu đó thực sự là một sự hòa giải, tại sao mỗi lần xuất hiện cùng nhau đều cần máy quay truyền tải thông điệp tôi ổn nhưng tôi đang bị tổn thương? Tại sao không thẳng thắn hơn, trao đổi những lời chào hỏi tự nhiên như những người quen biết bình thường, hoặc đơn giản là im lặng như người lạ? Bởi vì đây không phải là sửa chữa mối quan hệ, mà giống như một cuộc diễn tập rủi ro. Ngành công nghiệp giải trí sợ điều gì nhất? Hai điều: để khán giả thấy được mâu thuẫn thực sự, và để khán giả thấy được sự hòa giải giả tạo. Điều đầu tiên sẽ gây ra sự soi xét của công chúng, điều thứ hai sẽ gây ra nhiều nghi vấn hơn nữa, đặc biệt khi cả hai cá nhân đều được công chúng chú ý quá mức. Vậy cách tiếp cận tốt nhất là gì? Đó là tỏ ra ổn, nhưng vẫn để lại đủ khoảng trống để xoay sở. Tránh giao tiếp bằng mắt thể hiện những tổn thương còn âm ỉ, giữ khoảng cách thể hiện sự tôn trọng ranh giới, và chào hỏi thể hiện sự giữ phép tắc. Ba hành động này kết hợp lại đáp ứng cùng lúc ba nhóm khác nhau. Người hâm mộ nghĩ rằng có điều gì đó đang xảy ra, người quan sát bình thường thấy đó là lịch sự, và giới truyền thông thấy nó hấp dẫn nhưng chưa đủ bùng nổ. Họ thực sự nghĩ rằng những người khác đều ngốc nghếch sao? Việc xuất hiện cùng nhau không giống như một cảnh trong phim tình cảm lãng mạn, nó giống như một màn trình diễn phép lịch sự tại bàn đàm phán hơn. Hơn nữa, những đoạn phim kiểu này thường không phải là vô căn cứ. Việc xuất hiện dẫn đến việc chọn lọc, việc biên tập dẫn đến mục đích. Tại sao các bên liên quan không trực tiếp giải thích? Vì những lời giải thích sẽ rơi vào những cái bẫy kể chuyện phức tạp hơn, và bộ phận PR lại sợ làm mọi chuyện tồi tệ hơn.
Vì vậy, nhóm quản lý chọn cách dễ hơn, để hình ảnh tự nói lên tất cả, để cư dân mạng cảm nhận nó, và sau đó không ai tập trung vào vấn đề thực sự. Vấn đề thực sự là gì? Không phải là liệu họ còn tình cảm với nhau hay không, mà là làm thế nào để kết thúc câu chuyện dư luận sau khi ly hôn. Khi ai đó ly hôn, người hâm mộ sẽ hỏi liệu có người thứ ba xen vào hay không và tìm kiếm những chi tiết bị che giấu, nhưng nhóm quản lý của người nổi tiếng lại quan tâm nhất đến những hậu quả về mặt thương mại, chẳng hạn như liệu các hợp đồng quảng cáo có bị ảnh hưởng hay không, liệu các đối tác có lo lắng về sự biến động của dư luận hay không, và liệu giới truyền thông có khai thác drama tình cảm để đưa tin liên tục hay không. Bằng cách giữ khoảng cách trang trọng và tránh giật gân, các bên liên quan có thể giảm thiểu khả năng leo thang hơn nữa và giữ mọi suy đoán ở mức độ tiêu thụ cảm xúc như sự hối tiếc về mối quan hệ, chứ không phải ở mức độ bằng chứng cụ thể về mặt pháp lý và thực tế. Tóm lại, đây là cách để làm dịu câu chuyện. Hơn nữa, nếu bạn phân tích câu chuyện này đến tận cốt lõi của ngành công nghiệp giải trí, bạn sẽ hiểu nhiều cuộc khủng hoảng trong ngành giải trí Trung Quốc không được giải quyết bằng các tuyên bố PR, mà bằng cách thao túng truyền thông. Cuộc chiến ngầm giữa PR và việc tẩy trắng không nhất thiết chỉ là về làm sai lệch tuyên bố, mà còn có thể là về cho bạn thấy loại sự thật mà bạn có thể chấp nhận. Điều họ muốn không phải là sự làm rõ, mà là giữ dư luận trong phạm vi đáng tiếc nhưng bình thường. Logic ẩn chứa ở đây là tại sao những bức ảnh họ chụp chung lại được chọn lọc, lan truyền và chỉnh sửa ở những góc độ gây ra phản ứng mạnh mẽ. Hãy bắt đầu với một nhận xét khắc nghiệt nhưng đúng đắn trong ngành. Điều mà các ngôi sao sợ nhất không phải là chính việc ly hôn, mà là chuyện nhân quả gắn liền với nó. Ai ngoại tình trước, ai yêu nhiều hơn, ai nợ ai nói dối ai. Một khi dư luận thiết lập được chuỗi nhân quả này, các nguồn lực tiếp theo sẽ bị hạ thấp giá trị, các đối tác sẽ lo lắng về rủi ro thương hiệu, và công chúng sẽ coi bạn như một đối tượng để phán xét về mặt cảm xúc và đạo đức. Một khi nghệ sĩ rơi vào tình huống này, mọi công việc tiếp theo sẽ được hiểu là một lập trường. Do đó, mục tiêu phổ biến nhất của quan hệ công chúng là tách rời nguyên nhân và kết quả, chuyển trọng tâm từ xung đột thực sự của việc ly hôn trở lại những cảm xúc trừu tượng. Cảm xúc trừu tượng dễ kiểm soát nhất, những từ như hối tiếc, trưởng thành, không gây rối và chia tay trong hòa bình, làm hài lòng công chúng thích bàn tán trong khi tránh đổ lỗi. Hãy nhìn vào hành động và ngôn ngữ của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Việc họ tránh giao tiếp bằng mắt và giữ khoảng cách về cơ bản báo hiệu không có tranh cãi, không có thù địch. Điều này có lợi cho dư luận. Bây giờ, hãy đề cập đến một khía cạnh nghiêm túc hơn. Tại sao các phương tiện truyền thông và các tài khoản lại thích đẩy mạnh những đoạn clip kiểu này? Bởi vì việc lan truyền cảm xúc là hiệu quả nhất. Khi bạn thấy những cụm từ như từng yêu thương và ngọt ngào, giờ lại đau lòng, một câu chuyện tự động hình thành trong tâm trí bạn, bạn có thể đứng về một phía mà không cần bằng chứng. Điều này lan truyền nhanh hơn những sự thật lạnh lùng, cứng rắn và ít có khả năng phản tác dụng hơn những tiết lộ gây sốc. Những tiết lộ gây sốc thường gây ra sự trả đũa và thậm chí dẫn đến rủi ro pháp lý, trong khi việc biên tập cảm xúc hầu như không phải chịu trách nhiệm vì nó dựa vào trí tưởng tượng của khán giả. Sự khéo léo của các nhóm quan hệ công chúng và truyền thông nằm ở việc phá vỡ chuỗi bằng chứng. Trong dư luận, chỉ còn lại chuỗi nhận thức. Nhận thức giống như một loại nước hoa cảm xúc, miễn là nó có mùi đúng. Không ai đặt câu hỏi về công thức, giải thích các quy trình cụ thể trong ngành cho thấy điều này không phải là ngẫu nhiên. Các đoạn phim từ sự kiện có thể đến từ 3 nguồn. Thứ nhất, các tay săn ảnh. Thứ hai, các tài khoản mạng xã hội theo dõi sự kiện. Và thứ ba, các vị trí máy quay cố định xung quanh khách sạn và địa điểm tổ chức. Sau khi thu thập được đoạn phim, nhóm đầu tiên đánh giá hai điều: liệu đoạn phim có thể được biên tập thành một câu chuyện hay không, và liệu việc biên tập nó có gây ra rủi ro pháp lý hay không. Nếu đoạn phim chỉ cho thấy một lời chào bình thường, người xem sẽ không tin, và các phương tiện truyền thông tự sản xuất không muốn bị chi phối bởi lượng truy cập. Tuy nhiên, chừng nào những biểu hiện nhỏ như sự do dự, né tránh và kiểm soát khoảng cách còn xuất hiện, thì vẫn còn nhiều chỗ để chỉnh sửa. Sau đó, quá trình xử lý thứ cấp diễn ra, chẳng hạn như sử dụng chuyển động chậm, thêm lời dẫn chuyện và ghép nó với một dòng thời gian sau khi ly hôn, để người xem tự động hiểu hành động đó là mối quan hệ đang dần dịu đi. Bước này tưởng chừng như mang tính cảm tính, thực chất là hướng dẫn câu chuyện. Người xem sẽ coi ý nghĩa của hành động là ý nghĩa thực tế, do đó làm giảm sự thôi thúc đặt thêm câu hỏi. Còn về lý do tại sao các bên liên quan không lên tiếng làm rõ, bởi vì việc làm rõ sẽ kéo câu chuyện từ chỉnh sửa nhẹ nhàng trở lại sự thật. Điều này thực tế có thể khiến dư luận khơi lại những bất bình cũ. Bạn có thể nghĩ rằng việc giải thích công khai là chủ động, nhưng thường thì đó lại là hành động chủ động đẩy bản thân vào một vị trí nguy hiểm hơn. Do đó, điều họ cần làm là duy trì lập trường, xác suất cao là sẽ không có gì sai sót, cho phép người hâm mộ cảm thấy xúc động, trấn an các đối tác và để những điểm bùng nổ tiềm tàng biến mất trong câu chuyện cảm xúc. Tiếp theo, khi viết về dàn diễn viên, đừng chỉ tập trung vào Triệu và Phong. Tâm lý của những người ngoài cuộc mới là điều chân thực nhất và dễ bị thao túng nhất. Có 3 loại người: người hâm mộ thuần túy và những người tự nhận là lý trí nhưng lại thầm mong muốn một kết quả.
chẳng hạn như hòa giải hay quay lại với nhau. Họ không quan tâm đến sự thật, chỉ quan tâm đến phần thưởng về mặt cảm xúc. Vì vậy nếu họ thấy hai người tránh giao tiếp bằng mắt, họ tự động thêm vào, vẫn còn tình yêu. Cũng có những người đứng về một phía và đóng vai trò người ngoài cuộc. Họ không quan tâm đến mối quan hệ thực sự giữa hai người, chỉ quan tâm đến việc họ có thể thắng trong phần bình luận hay không, chẳng hạn như ai đàng hoàng hơn, hay ai bị tổn thương nhiều hơn. Họ sẽ sử dụng những đoạn trích như vậy để tiếp tục tấn công hình ảnh của người kia, càng gây tổn thương càng tốt, bởi vì càng gây tổn thương, càng dễ châm ngòi cho một cuộc chiến. Và sau đó là những người sáng tạo nội dung do truyền thông điều khiển. Họ ít quan tâm đến việc ai đúng ai sai, họ quan tâm đến lượt nhấp chuột và lượt chia sẻ. Vì vậy họ sẽ khuếch đại những hành động nhỏ thành những sự kiện cảm xúc lớn. Bạn thấy đấy, sức mạnh tổng hợp cuối cùng là mọi sự chú ý đều tập trung vào nỗi đau lòng, và không ai muốn quay lại những câu hỏi nhàm chán nhưng quan trọng hơn như cuộc sống thực sự diễn ra như thế nào sau ly hôn, và mỗi người bảo vệ tài sản của mình ra sao. Và đây chính xác là kết quả mà nhóm này muốn. Nếu chiến trường không được đưa trở lại sự thật, những quân bài thực sự sẽ không bao giờ được hé lộ. Việc so sánh với những trường hợp trong quá khứ là cần thiết, nếu không, bạn có thể nghĩ đây chỉ là một trường hợp cá biệt. Chiến thuật kiểm soát dư luận thông qua những lần xuất hiện chung trong ngành giải trí Trung Quốc đã bị lạm dụng quá mức, nhưng việc áp dụng nó vào một cặp đôi hàng đầu khiến nó trở nên rõ ràng hơn. Để làm nhóm đối chứng, hãy xem xét một cặp đôi cũ sau khi ly hôn đã được chụp ảnh cùng nhau một cách lịch sự nhưng xa cách. Ban đầu, tất cả các chỉnh sửa đều tập trung vào sự hối tiếc và không thể buông bỏ, nhưng sau đó người ta tiết lộ rằng cả hai bên đều đang thúc đẩy các dự án mới, và cái gọi là những cảnh đau lòng chỉ đơn thuần là để tránh sự trả đũa từ phía bên kia. Câu chuyện trước công chúng thì nhẹ nhàng, nhưng bên trong mỗi người đều theo đuổi con đường riêng của mình. Khán giả càng đầu tư nhiều, họ càng đóng góp nhiều hơn vào câu chuyện. Hãy xem xét nhóm đối chứng là những người nổi tiếng vướng vào tranh chấp về thứ tự ghi tên trên phim trường. Ngay cả khi ở riêng tư, họ vẫn cực kỳ lịch sự với nhau, luôn xuất hiện như đồng nghiệp trước công chúng. Tuy nhiên, những khoảnh khắc máy quay tập trung vào luôn truyền tải bầu không khí không nhìn nhau, ít nói. Kết quả, sự chú ý tăng lên, nhưng tranh cãi vẫn chỉ ở mức độ cảm xúc mà không thực sự gây ra các vấn đề pháp lý hoặc thương mại. Cuối cùng, có khả năng ai có nhiều nguồn lực hơn sẽ thắng. Những câu chuyện cảm xúc chỉ làm tăng tốc độ suy giảm lưu lượng truy cập trực tuyến. Trong nhóm đối chứng thứ ba, các nghệ sĩ tiếp tục hợp tác hoặc làm việc trên cùng một nền tảng. Sau khi ly hôn thường áp dụng chiến lược bề ngoài tỏ ra bình tĩnh trong khi vẫn duy trì ranh giới rõ ràng bên trong. Ngay cả việc sắp xếp chỗ ngồi và lộ trình cũng được lên kế hoạch trước để ngăn chặn giới truyền thông chỉnh sửa những cảnh quay thù địch. Người hâm mộ hiểu sự lịch sự này là anh, chị vẫn yêu em, anh, nhưng trên thực tế, đó là biện pháp phòng vệ cơ bản của nhóm trước dư luận. Bạn thấy đấy, vòng luẩn quẩn không bao giờ dừng lại, đó vẫn là câu chuyện cũ trong một diện mạo mới. Tuy nhiên, lần này, cư dân mạng đã chỉnh sửa còn khắc nghiệt hơn, khiến câu chuyện càng thêm đau lòng. Vậy ai đang làm tổn thương bạn? Không phải ánh mắt của Triệu và Phong, mà là việc bị nhồi nhét một cảm xúc mãnh liệt. Đừng mong chờ sự hòa giải hay một kết thúc có hậu. Kết thúc trong ngành giải trí Trung Quốc thường lạnh lùng đến mức bạn muốn khóc, nhưng khóc cũng vô ích. Ngay cả khi mối quan hệ có được cải thiện, miễn là họ vẫn đi trên những con đường khác nhau trong cuộc sống, và miễn là các đội ngũ của họ đang tính toán rủi ro, khoảng cách này sẽ vẫn tồn tại và thậm chí có thể được sử dụng để mở đường cho câu chuyện tiếp theo. Những gì bạn thấy bây giờ là nỗi đau lòng, nhưng điều bạn có nhiều khả năng thấy sau này là nguồn lực ổn định hơn, nhiều sự hợp tác hơn và thông tin được kiểm soát chặt chẽ hơn. Đó mới là những gì họ thực sự quan tâm, bởi vì tình yêu có thể phai nhạt, nhưng hợp đồng thì không. Nếu bạn cứ khăng khăng hỏi cuộc gặp này có ý nghĩa gì, tôi sẽ đưa ra lời giải thích đơn giản nhất. Nó cho thấy họ đã học được cách tự bảo vệ mình trước ống kính. Nó cho thấy họ biết cách che giấu những cảm xúc trong quá khứ đằng sau sự lịch sự. Nó cho thấy sức mạnh lớn nhất của ngành giải trí Trung Quốc không phải là diễn xuất cảm xúc, mà là sử dụng cảm xúc như một tấm khiên. Cuối cùng, đây là một kết luận độc hại. Cho dù việc biên tập có thao túng cảm xúc đến đâu, nó cũng không thể cứu vãn hiện thực. Cho dù ánh nhìn có tinh tế đến đâu, nó cũng không thể thoát khỏi sự tính toán. Giữ khoảng cách là chiến lược PR dễ nhất. Sự suy sụp tinh thần của khán giả chỉ là tác dụng phụ. Lợi nhuận thực sự luôn nằm ở lượt xem và doanh thu, chứ không phải ở tình yêu.